Hello các bạn. Bài tập kế tiếp này, chúng ta sẽ tìm hiểu về công cụ Security và Monitoring ở trên AWS ha. Thì đây chúng ta sẽ tìm hiểu các công cụ là WAF nè, Cloud Shell, EventWith, SNS và AWS Config. Đó, thì đầu tiên WAF có nghĩa là Web Application Firewall ha. Đó, nó là một cái công cụ để bảo vệ cái website của chúng ta ở layer thứ 7 ha. Đó, thì các bạn có thể tìm hiểu thêm về WAF là gì đó ở trên ChatGPT. Đó, rồi thì ở đây mình sẽ thấy là thường á, ở trên các công cụ firewall đó, nó sẽ có một cái chức năng gọi là WAF, gọi là Web Application Firewall ha. Thì nó sẽ dùng để bảo vệ cái website của chúng ta khi mà mình public ra ngoài, thì nó sẽ đứng trước cái web server của chúng ta ha. Đó, để nó chặn những cuộc tấn công web, ví dụ như là SQL injection đó, rồi XSS ha, hoặc là comment injection đó, hoặc là lọc các URL, header, cookie đó, hoặc là tạo ra những cái captcha nếu như mà cái request nó vượt quá bao nhiêu phút đó. Rồi nó rất nhiều thứ ha. Thì ở trên AWS nó cũng có một cái service đó, của AWS cung cấp đó, cho người dùng, đó là WAF luôn ha. Đó, thì nó cũng sẽ có những cái rule na ná như thế. Thì nó sẽ có những cái rule mà nó miễn phí cho chúng ta, cũng có những cái rule mà chúng ta phải trả thêm tiền ha. Thì bây giờ bài lab này, cái phần đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về nó. Rồi, ok. Đầu tiên chúng ta sẽ build một cái máy EC2 nó và dựng một cái web server trên đó và public nó ra ngoài. Thì chúng ta sẽ bật cái WAF của Amazon lên ha. Rồi giờ chúng ta sẽ test một vài cái rule của nó. Đó. Rồi, ok. Rồi mình chuyển qua cái Amazon của mình ha. Rồi mình sẽ vô cái VPC của mình. Đó. Rồi bài lab này chúng ta sẽ cần có một cái VPC y như bài lab trước ha. Và mình sẽ sử dụng một cái public subnet. Đó. Mình sẽ tạm thời để đỡ tốn tiền thì mình sẽ để cái máy EC2 của web server đó ở public subnet luôn ha. Và mình sẽ có cài cái application load balancer, và sau đó mình sẽ bật cái web application firewall lên ha. Đó. Rồi, ok, chúng ta sẽ kiểm tra ha. Đầu tiên là có một cái public subnet rồi nè. Đó, cái này nó không tốn phí nên ra mình sẽ không xóa đi ở sau mỗi bài lab ha, mình sẽ sử dụng lại. Rồi chúng ta sẽ có root table ha cho cái public subnet đó, và chúng ta sẽ có internet gateway gắn vô rồi ha. Đó, đó đã có internet gateway rồi. Rồi ok. Rồi security group, chúng ta sẽ có một cái security group. Mình sẽ chọn cái trước đó mình đang xài ha, là lab SG1 đó. Thì nó đang mở cái bọt 80, 43 và 22 ha. Đó, hiện tại là cho anywhere đó. Ok. Rồi chúng ta sẽ tiến hành tạo một cái máy EC2 ha, sử dụng T3. Rồi ok, cái này là quá đơn giản rồi ha, mình sẽ chuyển qua EC2. Rồi mình nói một cái lên máy lên nè. Rồi mình đặt tên gì cũng được ha, lab đi. Rồi mình chọn T3 micro luôn ha, phi tier. Ok, keypair thì mấy bạn nếu mà có thì bạn sử dụng lại ha. Đó, còn có mình repair đó, mình tạo cái keypair mới ha. Rồi edit cái network. Giờ mình sẽ chọn cái PVC của mình. Rồi mình chọn cái public subnet ha, nó đã chọn sẵn với mình public subnet rồi nè. Ok, rồi mình sẽ enable cái IP public lên luôn ha. Đó. Rồi security group mình sẽ chọn cái secure nãy ha. Đó. Lab SG1 rồi. Rồi punch luôn.
Ok. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình hash vô nó ha. Mình sẽ lấy cái IP của nó. Đây, IP của nó ha. Mình sẽ copy. Rồi mình sẽ mở công cụ UT lên ha. Dán vô. Giờ mình sẽ chỏ vô cái file key của mình đã có sẵn trước đó ha. Credential Browse. Open. Accept. EC2 gạch user enter. Rồi mình sẽ bật cái phông chữ lên bự bự một chút cho dễ nhìn. 16 like. Ok. Rồi mình sẽ tiến hành cài cái entity lên ha và start luôn. Rồi mình copy nó này luôn ha. Rồi xong rồi ha. Ok, mình sẽ cơ thử rồi nó có trả về cái trang web entity của mình hoa. Đó, nó trả về nội dung của trang web nè. Đó. Hoặc là mình có thể sử dụng cái IP của nó, tại mình đang để ở cho ngoài public thì mình có thể truy cập tạm cái IP đó ha. Rồi ok ha. Rồi cái web server mình đã chạy. Rồi tiếp theo bây giờ mình sẽ tạo cái application load balancer cho nó ha. Rồi load balancer create, chọn application ha, create, rồi mình đặt tên ha, tên giống vậy đi. Rồi ở đây mình sẽ chọn cái PPC của mình ha. Đó. Rồi như bình thường trước giờ mình làm thì cái load balancer này nó sẽ yêu cầu hai cái AZ ở public ha. Mình sẽ chọn hai cái public của mình. Rồi public nè, public ha. Ok. Security group. Mình sẽ chọn cái C1 giống nãy ha. Mình sẽ C1 rồi mình bỏ này đi. Rồi cái máy ảo của mình là đang sử dụng 180 ha. Ok, mình sẽ HTTP 80. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái target group. Đó. Rồi mình chọn instant luôn ha. Rồi đặt tên, coi cái tên gì mình đặt cho nó đúng cái bài láo của mình luôn. Rồi tên này. Rồi cái ở ngoài load balancer này mình cũng sử dụng HTTP ha, 180 luôn. Rồi vậy là mình cái chỗ này là mình chỏ vô cái máy EC2. Máy EC2 là cái engine nó đang dùng HTTP 180. Rồi đúng rồi ha. Rồi BBC đúng luôn. HTTP 1 ok, health check để giữ nguyên. Rồi ok, mình net luôn ha. Rồi mình sẽ chọn cái máy EC2, bỏ vô cái target group này ha. Đó, mình include nó vô. Rồi nó vô rồi, net luôn. Rồi create. Rồi ok, mình phải đợi ha, đợi chút xíu cho nó tạo cái dịch vụ này lên. Đó, mình đã có target group nè. Đó, bây giờ mình sẽ đợi nó tạo lên, rồi xong mình sẽ lấy cái DNS của nó ha, để mình truy cập thử. Ok, ở đây chọn nó chứ quên, mình mới tạo target group thôi, mình chưa có tạo cái load balancer. Rồi rồi xong create. Rồi bây giờ mình đợi thôi. Đấy, một lát nữa rồi xong rồi thì mình sẽ sử dụng cái DNS để mình truy cập. Tạm thời là chưa có truy cập được ha, nó chưa có tạo. Bây giờ mình đợi một chút. Rồi trong khi đợi nó tạo thì mình sẽ xem tiếp ha.
Rồi, ok. Thì lúc này mình sẽ tìm hiểu về WAF nè, mình sẽ bật cái dịch vụ này lên. Đó. Rồi, bây giờ mình mở thêm một cái sổ nữa ha. Rồi, chưa lên. Rồi, mình chuyển qua cái WAF. Rồi. Rồi, mình sẽ vào cái web ACL, rồi mình sẽ create ha. Đó. Đây, nó có sẵn với mình web rồi. Rồi, mình sẽ, cái này là mình chọn cái nội dung của cái web mình sử dụng cho cái mục đích gì. Đó. Thì nó sẽ gợi ý cho mình những cái rule ha, phù hợp. Thì ở đây mình chọn order ha. Ok. Rồi ở đây mình sử dụng web. Rồi chọn web. Rồi mình sẽ add cái result vô. Đó là cái load balancer của mình đó. Bây giờ biết nó lên chưa ha, giờ mình phải chờ đợi nó lên. Rồi giờ mình phải đợi cái load balancer lên ha, để mình add cái result nó vô. Nó vẫn còn cho provisioning ha, nó chưa có nó đổi trạng thái, mình phải đợi chút xíu. Đó. Mình phải đợi chút xíu ha. Ok rồi mình mới chọn nó được. Ở đây mình đang bị vướng cái bước chỗ này. Đó. Rồi nó đã active rồi ha. Rồi mình sẽ kiểm tra lại. Rồi ok, trang web mình đã vô được rồi ha. Rồi bây giờ mình quay lại cái bên cái WAF này, rồi mình add result ha. Rồi chọn regional result. Rồi mình sẽ chọn cái hồi nãy mình tạo nha, cái load balancer nè, chọn nó rồi ép nó vô. Rồi ok. Rồi ở đây nó có recommend cho mình ha. Đó. Rồi mình sẽ chọn cái của mình. Rồi mình sẽ chọn cái manage rule group, là những cái rule mà AWS nó có sẵn cho mình để mình chọn ha. Rồi mình sẽ bấm nét nè. Rồi đây mình sẽ thấy là nó có những cái phi và những cái tính phí ha. Đó. Rồi bài lab này thì mình sẽ chọn những cái miễn phí ha. Ví dụ như cái core rule này nó có 700 cái rule trong đó ha. Rồi mình bấm vô đây. Rồi nếu mà mình để mặc định đó, thì tất cả các rule này nó là block ha, nó khóa, nó chặn. Đó. Ví dụ mình muốn cái rule nào đó allow thì mình sẽ tích vô cái override này ha, rồi sau đó mình sẽ chọn nó ha. Rồi ở đây mình sẽ không cần, mình sẽ để default là block. Đó. Thì mình sẽ add cái rule này. Ví dụ cái rule này làm được những cái gì nè, mình có thể xem ở đây ha. Đó. Rồi ok, add cái rule này. Rồi tiếp theo mình sẽ sử dụng cái now add input nè, SQL. Đó, mình add tiếp. Đó, mình chọn cái này. Đây, cái này. Rồi, đó ở đây nó có những cái rule liên quan tới Java rồi nè ha. Đó. Đó, ok, mình có thể muốn đọc thì đọc kỹ ha, thêm ha. Rồi, add vô. Tiếp theo cái rule kế tiếp. Rồi, SQL database. Nó liên quan tới bảo vệ database, ví dụ vậy ha. Đó. SQL database. Đó. Rồi nó liên quan tới database ha. Đó. Rồi tiếp. Rồi mình chọn Linux Operation System. Rồi chọn này. Rồi cũng để mặc định vậy ha, add rule. Rồi nó hỏi mình có sắp xếp cái thứ tự không. Đó. Để đây thì mình còn sắp xếp ha, trừ khi mình có những cái rule mà mình custom thêm. Thì ví dụ mình để ở dưới thì nó sẽ không apply, thường là cái thứ tự giống như trong cái firewall mình vậy đó. Đó. Thì mình sẽ cần cái thứ tự, thì ở đây mình không có cái custom rule nào thì mình tạm thời mình giữ nguyên ha. Đó. Đó, ví dụ mình có những cái custom rule, ví dụ allow office IP thì mình phải cần đặt lên vị trí thứ nhất. Đó. Rồi chứ không mình đặt ở dưới những cái log thì nó sẽ khóa luôn ha. Đó, ví dụ lát nữa mình có thể block country nè. Đó. Nghĩa là mình lock theo cái địa lý, ví dụ là mình không cho phép
IP ở Việt Nam truy cập vô ha. Đó, có thể lát nữa mình sẽ test cái này cũng được. Rồi mình sẽ create. Ok, rồi mình sẽ đặt tên. Rồi còn lại để default ha. Rồi create. Rồi mình đợi chút xíu ha. Đó, nó đã tạo ra cho mình. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ test thử ha. Ví dụ đây là địa chỉ con web server của mình. Đó, đang sử dụng load balancer nè ha. Đó, ví dụ như giờ mình sẽ test là mình thêm cái này vô, nghĩa là giả bộ tấn công SQL injection. Đó. Đó, ví dụ hồi xưa có những cái trang web nó bị cái lỗi đó, còn bây giờ thì hiếm cái trang web bị rồi. Đó. Thì mình copy khúc này ha. Rồi copy. Rồi giờ mình dán vô đây. Rồi đợi chút xíu ha, không biết nó lên chưa. Nó chưa liên kết xong ha, mình phải đợi nó chạy liên kết xong. Rồi xong rồi nè. Đó, nó liên kết xong rồi ha. Rồi refresh lại nè. Đó, forbidden này ha, 403. Đó. Đó. Rồi coi như nó đã apply cái WAF vô cái web server của mình rồi đó. Đó, ví dụ cái lỗi là SQL injection. Đó. Rồi ví dụ mình có thể test cái lỗi cái này là lỗi XSS nè. Đó, ví dụ mình copy cái khúc này. Đó, ví dụ mình chèn cái rip vô nè, copy. Rồi bây giờ mình bỏ cái khúc đuôi này ha, bỏ khúc đuôi này đi, rồi mình dán vô. Đó, nó cũng copy lên nè ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ lên cái con này của mình. Đó, mình vô cái sample request nè, mình bấm view dashboard ha. Rồi mình sẽ call cái log. Đó, đây log nè, nó chặn mình này nè ha. Đó. Đó. Đó, ví dụ nãy mình gõ cái ID của đuôi nè. Đó, ví dụ cái ID đuôi này nè. Đó, mình thấy nè. Đó, đây strip nè. Đó. Đó, nó sẽ bị chặn bởi cái rule gì ha. Đó, rule command nè, rule set nè. Đó, nó thuộc cái này. Đó, còn cái này cái SQL injection hồi nãy nó sẽ thuộc cái rule SQL rule set này ha. Đó, ví dụ ở đây mình sẽ vô đây. Đó, manage rule nè. Đó, hồi nãy mình thấy là một cái là thuộc cái SQL injection này, nó nằm ở trong cái đống rule này ha, trong cái đống này. Nó còn command rule set là nó liên quan tới đây XSS này nãy caret size á. Đó, nó liên quan tới cái này ha. Đó, nó có những cái rule trong đây. Đó. Rồi. Đó, mình đã xong ha. Rồi ví dụ bây giờ trước khi qua phần 3 mình thử mình làm một cái custom rule ha. Mình sẽ chặn cái IP của Việt Nam vô trang web này ha. Rồi bây giờ mình ở đây mình trở lại trang web của mình còn vô được không ha. Rồi đây ok ha. Hiện tại mình vẫn đang vô được bình thường ở từ cái Việt Nam của mình ha. Đó, mình ở Việt Nam. Rồi mình vô manage rule nè, add rule, rồi custom rule ha. Mình chọn custom rule và bấm next. Đó. Rồi
mình chọn gel nè, đó, ok, add luôn. Rồi mình đặt tên ha, rồi action là mình lock ha, ví dụ mình không cho Việt Nam vô, rồi ví dụ test đi, lock Việt Nam, đó, rồi nó không cho khoảng trắng ha, rồi mình chọn Việt Nam, rồi ví dụ ha, Việt Nam, ok, rồi luôn còn fit, rồi từ suột IP ha, ok, rồi hết rule. Rồi ở đây mình sẽ đẩy cái rule này lên trên đầu ha, edit rule order nè, đó, mình kéo nó lên trên đầu, rồi save lại ha. Rồi ok, bây giờ mình test thử ha, đó, thấy không, đã bị chặn rồi ha, đó, coi như Việt Nam mình không vô được, đó, ok ha, đó, rồi bây giờ mình qua cái bước tiếp theo ha. Rồi trước khi qua cái bước tiếp theo, mình giờ mình thử test cái thứ tự của cái rule này ha. Rồi bây giờ mình sẽ làm cái rule nữa custom. Rồi nhưng mà cái rule này mình là cho phép ha, allow, rồi test đi, rồi Việt Nam ha, rồi ok, rồi cũng là suột ha, add rule. Rồi bây giờ cái này, cái allow này nó nằm ở dưới cùng, đúng không, hiện tại là mình không vô được nha. Rồi bây giờ mình đẩy thử cái allow này lên trên cùng coi mình có vô được không ha, hay là mình biết cái rule, đó, save lại ha. Rồi cái này là allow nè, cái này block nè, đó, rồi mình thử nha, thử coi có vô được không ha, đó, vô được ha, đó, vì vậy là mình hiểu được cái thứ tự của cái rule rồi, đúng không. Ok, rồi mình xóa đi ha. Rồi tiến hành xóa hai cái rule đi ha, rồi, bấm vô nó, chọn delete, rồi tiếp tục delete, rồi ok. Rồi mấy bạn có thể Google thêm để xem cái bộ rule này nó làm được những gì ha. Đó. Rồi mình qua phần này ha, ok. Rồi hiện tại là mình vẫn vô được bình thường ha, rồi mình vẫn vô được bình thường rồi, ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu cái phần kế tiếp, Cloud Trail là gì ha. Rồi cái này một cái công cụ để ghi lại cái mọi hành động ở trên AWS. Ví dụ như mình tạo máy EC2, xóa nó, hay là stop nó, hay làm gì đó thì nó sẽ ghi lại vô trong cái S3 của mình ha. Đó. Rồi ok, bây giờ mình sẽ vào Cloud Trail, mình create ha. Rồi mình sẽ sử dụng cái dịch vụ Cloud Trail. Cloud Trail. Rồi create. Ok. Rồi mình đặt tên ha. Trail. Rồi mình create. Rồi mình chọn không chọn quick ha, mình chọn create lại ha, chọn này create lại. Rồi hồi nãy là nó quick, mình muốn manual ha, rồi mình tạo lại. Rồi ở đây mình sẽ tạo một cái storage S3 đó, để mình chứa cái thông tin giống như cái log vậy đó. Ok, rồi mình chọn create, new một cái. Rồi mình sẽ bỏ này ha, mình sẽ không sử dụng KMS ha, cho nó đơn giản bài lab này, mình chọn nó đi. Rồi net luôn, net. Rồi tới bước event này, mình sẽ chọn management ha, và mình sẽ chọn read and write. Đó. Rồi mình có thể tích bỏ mấy cái này đi nếu mà mình muốn nó bớt cái log lại ha. Ví dụ mình không có xài cái KMS event thì mình có thể bỏ đi ha. Rồi ok, rồi create luôn ha. Rồi
Đó, mình đã có một cái trail. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra ha, bấm vô cái trail của mình. Đây mình sẽ vô cái event history ha. Rồi ở đây mình sẽ thấy nó có những, nó đã lưu lại những cái event liên quan tới web ACL nè. Đó, đó. Nghĩa là mình không cần tạo cái trail thì bản thân nó đã lưu cho mình cái event rồi, nhưng mà nó sẽ có cái thời hạn lưu trữ ha, với lại mình sẽ không có tạo được những cái gọi là sau này có mình muốn nó nhắc qua email hay gì đó thì mình sẽ không, nếu mình không tạo cái trail thì mình sẽ không sử dụng được những chức năng đó ha. Đó, còn trail này thì nó có một cái miễn phí cho mình, nó tạo ban đầu rồi, nhưng mà cái trail này chỉ là nó có cái thời hạn và mình không thử sử dụng thêm được nhiều cái chức năng mở rộng. Đó, đó. Rồi bây giờ mình stop cái máy EC2 của mình ha, tắt này đi, rồi mình qua EC2, rồi start. Rồi mình stop cái máy mình đi ha. Stop. Rồi. Nó lưu lại rồi trail nãy mình đó, những cái event mà mình làm đó. Rồi bây giờ mình đợi xíu ha, nó sẽ có cái stop instant hiện ra trong đây. Thì trong khi đợi nó thì đây mình cũng có giải thích nè. Mặc định thì nó đã có cái trail event history rồi. Đó, giờ nó có sự khác nhau ha. Đó, ví dụ cái miễn phí thì đã nó lưu 90 ngày thôi ha, chỉ mình sẽ mình cái event thôi, nó không có xuất qua S3 được. Nó sẽ không có tạo được event with đó để mình có thể gửi email hay gì đó ha. Đó, nó không có data event. Đó, thì mình tạo thêm cái trail riêng thì để mình lưu trữ dài hạn hơn được ha, và mình có thể sử dụng thêm được nhiều cái chức năng, ví dụ như là SNS nè, gửi email nè, để lát nữa mình test ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ bật thêm cái tab nữa. Đó, mình qua cái S3 ha, cái tab này mình sẽ mở cái S3 lên. S3. Đó, mình đã tạo một cái S3 nè cho cái trail của mình nè ha. Đó. Đó, mình đã thấy đây ha, đó, chưa cái lock trong đây. Đó. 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 Ok ha, rồi mình quay lại đây mình xem coi refresh nè. Đó, sự kiện là stop cái máy EC2 nè, nó đã nhảy vô đây rồi ha. Đó, rồi bây giờ mình sẽ tạt cái máy EC2 lên lại ha, start lại. Rồi một lát nữa nó sẽ hiện cái event lên đây, start ha. Rồi tiếp theo mình đã bắt được sự kiện ha, đó là bên Cloud Trail là nó sẽ quản lý những cái event. Rồi bây giờ tới cái phần mình gửi email nè. Đó, ví dụ như bây giờ mình stop cái máy ảo thì mình sẽ admin sẽ nhận được email thông báo đó, hoặc là start máy ảo lên đó thì mình sẽ nhận được thông báo ha, ví dụ vậy. Rồi bây giờ mình sẽ vô SNS tạo một cái topic ha, và mình link nó vô cái email account của mình. Đó, rồi ok, mình sẽ qua. Rồi mình qua cái SNS ha. Rồi để coi nó có cái start nhảy lên chưa. Đó, start nè ha, lên nè ha. Đó. Đó, đây là sự kiện ha. Đó. Rồi ok, bây giờ mình qua cái SNS lại nè. Rồi mình sẽ show topic. Rồi mình sẽ create ha. Rồi mình sẽ chọn standard ha. Đó. Rồi mình sẽ đặt tên cho cái topic của mình. Rồi ví dụ này. Rồi dán vô đây ha. Ok. Rồi thì đây.
Rồi tiếp theo mình sẽ tạo một cái subscription. Đó. Là mình làm cái gì ha. Rồi email. Đó, mình muốn gửi email và mình sẽ ghi cái email của mình vô đây ha, ví dụ đây. Rồi ok rồi đây. Rồi bây giờ mình cần phải vô email mình để mình verify cái của cái này ha, để xác nhận ha, để active lên. Rồi mình vô Gmail của mình ha. Rồi confirm. Rồi ok. Rồi mình quay lại này ha. Rồi ok xong rồi ha. Rồi submit. Rồi confirm. Tốt rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ test gửi một cái email test thử ha. Mình cho public message nè. Đó. Rồi chủ đề email là gì, ví dụ test. Rồi body email là gì ha, ví dụ test luôn, testing. Rồi ok. Rồi public. Rồi mình sẽ kiểm tra email của mình ha, Gmail mình coi là mình nhận được cái email đó không ha. Đó, ok ha. Rồi xong bây giờ mình sẽ quay lại cái bước mình tạo cái thông báo nếu mà có sự kiện mình stop cái máy EC2, ví dụ vậy ha. Rồi qua phần 5 đó. Rồi để mà mình có thể nhận được thông báo thì mình phải tạo một cái event read ha. Mình sẽ sử dụng cái dịch vụ này của AWS. Rồi mình sẽ vô cái event read. Rồi coi như mình bỏ qua bước này xong rồi, không quan trọng nó nữa. Event read nè, đây. Rồi chọn nó ha. Rồi ok. Rồi mình sẽ chọn cái pattern này ha, pattern rồi create rule. Rồi ở đây nó sẽ có hai cái ha, một cái enhance này đây là nắm kéo thả ha, một lát nữa mình sẽ tìm hiểu sau. Rồi mình sẽ sử dụng cái advanced này ha, cho nó nhanh nó dễ. Rồi bây giờ mình sẽ đặt tên. Rồi ví dụ stop ha, alert khi mà mình stop EC2. Rồi event push mình chọn default luôn ha. Rồi net nè. Rồi mình sử dụng event with và AWS event. Rồi ok giữ nguyên ha. Rồi mình sẽ chọn cái custom JSON, mình sẽ dán vô cho nó lẹ ha. Đó. Rồi mình sẽ dán cái này vô. Đó. Bắt cái sự kiện là stop instant nè. Đó. Rồi bây giờ mình phải ChatGPT ha, mình cần nó format lại cho mình để chắc cú. Rồi copy. Rồi mình dán vào đây ha. Đó. Net. Rồi select target là mình chọn cái address của mình đó. Đó. Và mình chọn cái topic của mình ha. Rồi security alert nè. Đó. Rồi net luôn. Rồi net luôn. Create luôn ha, create rule. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ quay lại cái event history. Hồi nãy mình start cái máy ảo lên rồi đúng không? Đó. Và mình đã làm những gì nè, create topic nè. Đó. Start instance xong mình create topic nè. Đó. Bây giờ mình sẽ stop cái máy EC2 của mình ha. Coi mình có nhận được email không ha. Rồi mình chọn cái máy EC2 của mình stop nó ha. Stop. Rồi bây giờ là mình chờ đợi thôi. Đó. Rồi mình quay lại đây chút xíu ha. Rồi bây giờ mình sẽ test chức năng là nó gửi email khi mà cái máy ảo mình start lên ha. Và ở đây mình sẽ sử dụng cái kéo thả. Rồi
ở đây mình sẽ create cái rule. Đó. Giờ mình sẽ chọn enhance nè. Đó. Rồi ở đây mình sẽ chọn cái dịch vụ event ha, cái event. Rồi bên đây mình chọn là EC2 ha, ví dụ ở đây mình không thấy, mình có thể EC2 mình search đó. Đó. Rồi mình sẽ chọn cái loại nào. Đó. Đó. Đây. AWS API Convir Cloud Trail. Đó. Đấy, chọn cái này ha. Đó, mình kéo vô đây. Rồi. Mình bấm vô đây. Rồi, ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ cái này nó sổ ra rất là nhiều, rất là rối ha. Rồi mình sẽ kiếm cái user identity. Ở đây nó không cho mình search, cũng hơi khó. Đây, user identity ha. Rồi mình sẽ kiếm tới cái phần name, đúng không? Event name. Đó, giờ mình sẽ gán cái sự kiện này vô cho nó nè. Event name. Event ID. Event name đâu? Mắc mờ luôn rồi. Event type. Đây, event name. Đó. Rồi. Bằng. Rồi. Đó. Start ha, đi là start instant. Đó, bằng sự kiện này ha. Ok. Rồi, create. Rồi, tới phần target này. Phần target. Bấm qua target. Rồi, mình gửi email qua SNS ha. Mình sẽ kéo nó vô. Đó. Rồi. Mình sẽ chọn cái topic của mình mà anh tạo ra ha. Đây. Rồi. Ok. Xong, rồi dây. Rồi, nó kêu mình đặt tên ha. Ví dụ start EC2, ví dụ vậy ha. Rồi, chọn bus name default. Copy lên luôn ha. Rồi đây. Có khoảng trống. Rồi. Rồi đó, button nè, start instant nè. Rồi, ok. Rồi mình đã có ha. Rồi, mình đã có cái rule start lên rồi, bây giờ mình sẽ start máy EC2 mình lên ha. Máy này đang stop rồi nè. Mình sẽ start lên. Rồi mình sẽ kiểm tra coi mình có nhận được email không ha. Đó. Đó. Coi như là mình sẽ sử dụng cái dịch vụ event read để bắt cái sự kiện. Đó. Rồi mình sẽ qua tới cái phần AWS config ha. Cái phần này là phần hệ nhất. Rồi cái phần theo dõi trạng thái của các tài nguyên ha. Đó. Đó. Ví dụ như là mình muốn là mình biết là cái dịch vụ của mình trên đó nó có bị cái lỗ hổng nào mà nó non compliant không. Đó, ví dụ đó để mình theo dõi nó ha, mình biết được là ở đâu mình có thể
mình fit được nó ha. Rồi mình sẽ vô cái config ha. Rồi. AWS config đây. Rồi get start ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo recording method mình chọn on thì xuống. Rồi rồi tới cái phần S3 ha, mình sẽ create new một cái bucket cho cái dịch vụ AWS config này ha. Đó. Rồi next ha, mình đặt tên cho cái S3 của mình để lát nữa mình kiếm cho dễ. Đó. Rồi next. Rồi ở đây là nó có default, nó có 691 cái rule ha. Đó. Rồi tạm thời ở đây mình không chọn, một lát nữa mình sẽ chọn sau ha. Next. Rồi đó thì nó sẽ liên quan tới phần là non compliant và compliant ha. Nếu như mình tài nguyên nó không bị vi phạm thì nó sẽ compliant. Rồi mình create ha, confirm. Rồi thì thông thường nếu như cái tài khoản của mình là một cái tài khoản đã được nâng cấp sang dạng tính phí thì cái bước này mình sẽ không cần tạo ru ha, và mình sẽ sử dụng một cái dịch vụ khác của AWS, đó là Security Hub. Đó thì khi mình sử dụng dịch vụ này nó sẽ tự động nó sẽ tạo ra những cái ru, nó sẽ tích chọn cho mình những cái ru đó phù hợp ha. Đó thì nó sẽ tự tạo ra. Đó. Còn ở đây là do cái account của mình là đang ở free plan, thành ra mình không có thể nào sử dụng được cái dịch vụ Security Hub này. Đó thì bắt buộc là mình phải tập cái rule. Bây giờ mình sẽ vô cái rule, vô rule. Đó, mình sẽ add rule. Đó. Rồi ví dụ ở đây mình thử ha, giờ cái EC2 của mình, cái phần security group nè, đó mình đang có một cái lỗ hổng, ví dụ cái security group này. Đó bây giờ mình đang có cái lỗ hổng là ví dụ như SSH nè, mình đang allow là anywhere luôn, đúng không, thì nó đang gặp nguy hiểm về phần security. Đó thì ví dụ như giờ mình muốn quét thử là toàn bộ cái tài nguyên của mình đang có cái dịch vụ SSH nào nó đang bị vi phạm không, đúng không, thì giờ mình sẽ set cái rule là SSH ha. Đó. Thì ở đây mình sẽ thấy có hai cái rule liên quan tới SSH. Một cái là liên quan tới cái network ACL và một cái liên quan tới security group ha. Đó thì ở đây mình sẽ chọn cái security group để nó quét coi toàn bộ cái security group của mình đang có cái nào mà SSH mà đang mở anywhere hay không. Nếu mà có cái nào mở thì nó sẽ báo mình ha, và nó sẽ đánh dấu là non compliant. Đó giờ mình chọn này ha. Rồi mình sẽ tích vô nó, chọn nó ha. Ok rồi mình sẽ next. Đó rồi mình giữ nguyên cái name đi. Rồi ở đây nó chỉnh sẵn với mình luôn nè. Đó nó sẽ chọn sẵn mình security group luôn, mình không cần. Đó, còn cái chỗ này là mình muốn quét đích danh cái tên security group nào. Đó thì mình sẽ gõ tên cho đây ha.
còn đây mình cho nó quét tất cả luôn thì mình không cần tích ở đây. Rồi ok, mình next ha, rồi mình save lại. Rồi ok, bây giờ mình sẽ đợi nó quét, rồi nó sẽ báo cho mình là đúng cái security group này ha, lab SE1 nè, nó đang mở đó. Còn ví dụ hồi nãy mà mình chọn cái SH mà cái ACL mà bên network á, thì mình ở đó mình phải vô VPC mình mới thấy ha, mình phải vô VPC. Đây đó, ví dụ là mình có tạo một cái network ACL nào đó, mà có SH trong đây đó, mà đang mở anywhere thì nó sẽ quét trong đây ha. Còn nãy mình đang chọn là security group đó. Rồi refresh lại ha, đấy mình đã thấy nè, nó đang báo nè, nên cầm lại anh nè, mình bấm vô đó ha, bấm vô rồi đó, mình đã thấy là nên cầm lại anh đó cho cái security group tên này nè ha, đó SI nè đó. Thì mình bấm vô đây mình coi thử phải nó không nha. Đây nó đang báo cái này, copy đó, đúng không nè, lab SG1 đó đang mở cái SH Anywhere đó. Đó. Rồi mình có thể bấm chọn như này của nó luôn đó, để mình sửa lại ha đó. Đó, ví dụ giờ mình viết được cái này rồi đó, bây giờ mình sẽ chỉnh lại Manage Result nè đó, nó sẽ tự động nó nhảy tới cái skill group của mình đó. Và bây giờ mình sẽ edit đó, ví dụ giờ mình không chọn anywhere nữa ha, mình sẽ chọn cái my IP đó, đó đặt địa chỉ IP ở nhà mình ha, đang chỗ mình đang làm lab nè, rồi mình save ru lại ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ quay lại cái đó ha. Rồi nó đã diễn qua command đây nè ha, ok ha đó. Đó rồi ví dụ đây mình có thể rất nhiều thứ ha, ví dụ mình muốn lập MFA đó, ví dụ mình muốn coi là những account nào đó là nó đã bật MFA hay chưa đó, ví dụ vậy thì mình sẽ tích chọn cái MFA đó, cái này thì mình có thể tự làm ha. Rồi ví dụ mình muốn là nếu mà nó quét thấy cái lỗ hổng này đó, thì nó sẽ gửi email cho mình đó. Thì làm sao ha, ví dụ mình đây mình vô cái setting nè, setting đây, setting ha, rồi edit nè, rồi ở đây mình thấy là mình có thể tích chọn cái SNS topic ha đó. Đó, ví dụ tích chọn đây đó, mình chọn cái alert của mình đó, ví dụ mình share lại đó, thì nó sẽ gửi email cho mình ha. Nhưng mà cái này nó có một cái là nó sẽ bị spam đó, nó nghĩa là nó có bất cứ gì sự thay đổi gì nó sẽ gửi email cho mình ha đó. Đó đó, mình thay đổi gì nó đều gửi email thì nó sẽ dễ bị spam, thì mình sẽ không sử dụng nó ha, mình sẽ quay lại mình sử dụng cái dịch vụ event read đó. Đó mình sử dụng event read ha, để mình tạo cái event đó. Rồi ở đây mình cancel ha, cancel đi. Tiếp theo là mình sẽ nhía cái S3 bucket trước ha, coi là mình thấy cái bucket nó tạo cho cái config này chưa ha. Đó mình thấy ra nó tạo cho mình cái security lab config nè đó, do nãy mình đặt tên đó. Đó, đó. Ok ha, bucket đó, cái lao treo là nó cũng tạo một cái bucket riêng cho mình nè đó. Đó bắt đầu nó có sự kiện rồi nè ha đó. Rồi bây giờ mình sẽ quay lại cái event risk ha, này cái lao treo event risk đây. Rồi bây giờ mình sẽ create một cái button nó liên quan tới nên compliant đó, thì nó sẽ gửi email đúng không. Rồi mình sẽ cũng chọn cái event button này luôn ha, create rule.
cái này nó phức tạp quá, mình chọn cái advanced này cho nó nhanh ha, mình dán cái JSON vô nó lẹ hơn. Rồi bây giờ mình gửi, mình đặt tên lại đi ha, test cho nó nhanh. Rồi next luôn nè. Rồi mình sẽ dán cái JSON vô ha, đó. Copy này cho nhanh ha. Đó, lên compliant đó. Rồi mình sẽ dán vô ChatGPT cho nó học phát lại cái syntax cho nó đúng ha. Rồi copy, rồi mình dán vô đây ha. Rồi next luôn. Rồi mình sẽ chọn cái target của mình là SNS, mình muốn gửi mail đúng không? Đó, SNS. Rồi mình chọn cái topic này để mình tạo ra security nè. Rồi ok, next luôn, next luôn, review, rồi create rule. Rồi mình đã có cái test ha. Rồi bây giờ mình sẽ quay lại cái AWS config nè. Đó, rule. Rồi hiện tại là compliant đúng không? Đó là cái security group mình. Đó, ok. Thì bây giờ mình sẽ chỉnh lại cái security group ha. Mình chuyển lại anywhere. Đó. Rồi chuyển này là anywhere ha, anywhere. Rồi save lại. Rồi bây giờ mình sẽ thấy nó sẽ gửi email cho mình ha. Đó, mình sẽ bật email lên. Rồi đợi chút xíu để nó quét nữa ha, nó quét rồi nó mới gửi mail. Đó, đợi một chút. Action replay cho nó nhanh nữa. Rồi mình compliant rồi nè ha. Đó. Rồi bây giờ mình đợi xíu nó gửi email ha. Đó, ok, đó, email nó gửi tới nè. Đó, EC2 security group là mới thấy đã mất tiêu rồi. Non compliant đó ha, liên quan tới non compliant đó. Ok ha. Đó, cái security group có cái ID như thế này. Đó. Rồi. Quá đẹp, quá ngon. Rồi. Rồi, coi như cái bài lab của mình liên quan tới security và monitoring bằng các dịch vụ mà AWS nó cung cấp cho mình ha, đã xong. Rồi đây là cái cơ bản để mọi người biết là AWS nó có những cái dịch vụ gì mà nó hỗ trợ cho doanh nghiệp của mình ha, đó, để bảo vệ cái hệ thống của mình. Rồi chúc các bạn thành công ha. Rồi các bạn ở bài lab kế tiếp. Bye bye. Và không quên là mình sẽ cần phải clean nó đi ha, những cái dịch vụ mình tạo ra đó, theo cái thứ tự như thế này đó, để mình tránh bị mất phí ha. Rồi ok, bye bye.